Cô trẻ đẹp như thế này mà chú tới tán thành công cô thì chú cũng đẳng cấp VIP Pro thế giới đấy nhỉ? Có bấy nhờ kinh hối rồi. Cô kinh. Tao thế. Chú đồng ý ngay. Cô cho con hỏi thêm, khi mà chú tới tán cô thì chú có dùng những lời đường mật không? Thầu chính giờ tùa thả cò chính giờ bùa hay lục cá gì cho con? Cao hay là cái gì thì liền mua xí vừa tiêu. Cô chia sẻ là chú nói ngọt lắm quý vị, ngọt hơn cả mật ong rừng. Cô có chia sẻ thẳng như thế. Trên này là một cái tấm pro xi măng hết sức nhỏ bé, tạo ra một cái cổng tầm rộng khoảng hơn 1 mét để mình đi qua đi lại. Đấy, xin mời quý vị cùng Cú Đúc TV vào bên trong. Mỗi lần vào họ luôn chào hỏi mình bằng những nụ cười tươi. Khi Cú Đúc ra về họ ấm lòng hơn, còn cười tươi nhiều hơn nữa. Díu dít mời Cú Đúc ở lại dùng cơm và ngủ lại. Nhưng mà Cú Đúc công việc nhiều nên không nghỉ lại được. Để tìm kiếm được ngôi nhà biệt lập này, chúng ta cần dựa vào hệ thống vệ tinh và flycam bay cao dò tìm. Nơi đây đã nuôi dưỡng họ có một cuộc sống bình yên trong suốt mấy chục năm qua, gồm 3 thành viên, 2 vợ chồng và một thiếu nữ hết sức xinh đẹp. Thật không may hôm nay bông hồng của chúng ta đã vắng nhà, vẫn chưa đủ cơ duyên để trò chuyện cùng em ấy. Nhưng bố mẹ nàng ấy đã có một phong cách giao tiếp hết sức cuốn hút và thú vị. Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi màn hình để xem những thước phim hay của kênh Cú Đúc TV khám phá cuộc sống. Hai anh em thay nhau gùi đồ. Cứ người này mệt thì người kia lại tiếp tục gùi. Mệt không em? Hả? Dạ. Mệt không? Cũng mệt đấy, nhưng mà cố gắng đi một đoạn. Anh đi không thế này anh cũng thấy mệt rồi. Ôi đá tai mèo đây đẹp quá nhỉ. Cố gắng nhá. Vâng, không sao. Làm gì cũng phải có cái sự cố gắng và trách nhiệm trong đấy. Khi lên tới đỉnh rồi lại thay cho Cú Đúc TV quý vị. Đây, cũng như thường lệ thăm những hoàn cảnh khó khăn biệt lập, xa xôi. Thì món quà nho nhỏ luôn luôn đến từ những thùng mì tôm, dầu ăn, muối, mì chính. Ở trên này là muối, mì chính là quý nhất quý vị. Còn đây là bao gạo. Ở trong quầy tấu này, ở miền Bắc gọi là quầy tấu, còn ở miền Nam được gọi là cái gùi. Đấy, bỏ lên hết trên này. Tiếp tục lên đường. Gần tối rồi. Ui. Trên cái quầy tấu này ít nhất phải 40 cân quý vị ạ. Thôi, tiếp tục lên đường. Giống như quý vị nhìn thấy, ở trên này là đều là những cái ngọn núi đá tai mèo như thế này. Bà con có tận dụng trồng đậu ở những cái khe đá. Cứ ở chỗ nào trống là bà con trồng ngay. Tận dụng từng mét vuông đất một. Khi mà chiều tối bước lên đây qua những cái đồng bằng đá tai mèo hoặc là những cái vách núi đá teo mèo này thì cũng mang lại một cái cảm giác hơi sợ sợ quý vị. Nhìn nó hoang vu và hẻo lánh lắm. Ở đây thì Cú Đúc thấy có một cái dây điện bắc qua đồi núi như thế này. Ở trên này được một cái rất hay quý vị. Cán bộ chính quyền ở trên này làm rất tốt. Khi Cú Đúc đi khám phá trên này thì một số hộ gia đình đi tới đâu là cán bộ cử đi tới đấy. Có những cái đường bê tông nhỏ nhỏ đi vào một nhà thôi là nhà nước vẫn làm để cho bà con thuận tiện trong việc lưu thông. Nước không có, nhà nước cũng xây cái bể to bự chà bá ở những cái khe núi để trữ nước cho bà con uống. Điện cũng bắc luôn. Ở trên đồi núi cao như thế này thi thoảng chỉ có 1, 2, 3 nhà thôi, nhưng mà nhà nước vẫn kéo điện lên để cho bà con sinh hoạt. Cú Đúc TV thấy vùng trên này là nhà nước mình làm hay đấy. Nhưng mà thi thoảng vẫn có một số hộ gia đình người ta nghèo khổ quý vị. Ở sâu tận trong núi, những cái cung đường xa như thế này kéo dài hàng giờ đi bộ thì chỉ có một nhà duy nhất, thì không thể nào mà đầu tư vào được. Chúng ta phải chấp nhận nó. Thôi đây ngắm cảnh một tí đi nhé. Quý vị có thể nhìn ở dưới này, con đường là men theo vách đá. Còn xung quanh
Toàn là đồi núi rừng già nối đuôi nhau trùng điệp, xanh lét xa tít chân trời, đi khuất hẳn tầm mắt của mình. Đi này là được có bạn đồng hành đi cùng mới đi nổi, còn một mình là không bao giờ. Thứ nhất là cô đơn, thứ hai là không có người hỗ trợ, thứ ba nữa là sợ quý vị. Cô Đúc TV nói đùa xíu thôi. Xét về sợ thì cô Đúc TV không sợ bất cứ một điều gì trong cuộc sống này, chỉ sợ sai thôi. Chỉ sợ mình làm sai thôi. Còn hoàn cảnh đến từ môi trường, con người cho tới thiên nhiên, chả có bất cứ một hoàn cảnh nào có thể làm rung động trái tim của cô Đúc TV, để từ đó mà cô Đúc TV sợ được. Vừa gùi nặng, vừa đi, vừa tâm sự với quý vị. Mệt, thở dốc, đôi khi khó nghe một chút, quý vị hết sức thông cảm nhé. Ui, đi xa thế nhỉ. Đến bây giờ mà còn chưa thấy nóc nhà của nhân vật chính ngày hôm nay của chúng ta ở đâu. Lúc đầu TV cô Đúc lên đây, cô Đúc cứ tưởng là mấy cây này là cây cỏ dại quý vị. Nhưng mà không phải đâu, là cỏ cho bò đấy. Bà con cứ đi tìm ở trên những cái vách đá như thế này, chỗ nào chỉ cần hở một tí tẹo như này thôi, có đất là nhét giống cỏ vào liền. Trồng cỏ cho bò ăn. Mỗi lần đi cắt cỏ bò ấy là một hành trình đi xa. Gùi trên lưng mình những cái bó cỏ nặng ơi là nặng. Giống như cô Đúc TV đang gùi đây, đi hàng giờ đồng hồ mới về tới nhà. Không giống như ở dưới xuôi mà mình đi cắt được một xe, mình bỏ lên xe lôi, mình kéo đồng bằng nháy mắt, vừa đi vừa mát lành về tới nhà đâu. Trên này cuộc sống là vậy. Ôi tối rồi em ơi. Khi nãy ở đây mưa to nên là anh em nghỉ tạnh mưa mới đi, thì có lẽ là tối đấy. Mưa rồi quý vị. Mà khi nãy tưởng mưa xong rồi tạnh nên là cũng không cầm dù đi. Rất may là gần tới rồi. Ở phía bên này thấy mái nhà nhô lên rồi quý vị. Ở những cái vùng núi như thế này là cứ chiều tối là hay mưa lắm. Ui, mưa to luôn rồi đấy. Mưa to luôn rồi. Ui rồi. Cũng may là gần tới rồi. Hello, ở nhà chú, nhá chế. Ôi mưa rồi. May quá tới rồi. Ui mưa tầm tã luôn. Ui rồi ôi. Đây, cổng nhà của chú đây quý vị. Thôi tranh thủ vào trước tí quay sau. Nhà của chú bé tí luôn. Mà tối nhỉ. Ở đây có điện không chú? May quá nhà chú có điện. Thôi mình vào nhá. Ôi rồi, chào chú. Cháu là kênh cô Đúc TV khám phá cuộc sống. Hôm nay tới thăm hoàn cảnh của chú nhá. Cho phép cháu ghi hình một tí. Xin phép quý vị để cô Đúc TV bỏ cái quẩy tấu này xuống rồi mình tâm sự sau. Đi gọi là chạy mưa như chạy giặc đấy. Cái ba lô này có gạo với lại có đồ nặng lắm. Ba lô nó bị ui, nó bị đổ xuống rồi. Vâng. Ôi, ở trên này may mà chú bắt điện tới. Đây là điện nhà nước bắt tới cho chú phải không chú? Đây là điện nhà nước bắt tới đúng không? Đây là của nhà nước. Nếu mà cái tiền dây tiền công thì mình khánh lo mình nhờ để lít điện. Tức là dây là mình tự lo. Đấy. Coi như là mình tự bắt đấy. Đấy. Bác thì có để lít điện thì mình đi đuổi rồng đấy. Vâng, đúng rồi.
có nhà nước. Vâng, ở xa xôi hẻo lánh như thế này khi mà có ánh điện được thắp lên thì thực sự là thấy ấm lòng lắm quý vị. Khi nãy vào nhà tối đen như mực luôn. Còn có một câu, chú có ô không? Có một cái nhưng mà Thế thì chú cho cháu mượn cái ô nhá. Khi nãy đi vội quá quên ô. Chú có ô Cú Đúc TV mượn luôn cái ô để quay luôn cái ngôi nhà, không một tí tối rồi quay không kịp quý vị. Tối rồi, bây giờ là xem nào. 5 giờ 26 phút. Đấy, lát nữa tối là sẽ không quay được. Đâu rồi? Chú đi đâu rồi? Đâu rồi? Cầu nè. chơi ăn nhưng mà. Hả? Ô chú đâu? Ở trên này hả? Ôi rồi, ô chú cất cứ như cất vàng đấy nhỉ. Đây cháu thấy rồi. À không phải. Không thấy ở trên này đâu chú ơi. Chú tìm mãi mà không thấy cái dù ấy quý vị. Giống quý vị nhìn thấy đập vào nhà, đó chính là một cái cổng bé bé nhỏ nhỏ xinh xinh được xếp bằng đá. Trên này là một cái tấm bạt, trên này là một cái tấm pro xi măng hết sức nhỏ bé, tạo ra một cái cổng tầm rộng khoảng hơn 1 mét để mình đi qua đi lại. Đấy, xin mời quý vị cùng Cú Đúc TV vào bên trong. Khi mà vào cái lớp bên trong ấy thì có một cái hàng rào bằng nứa như thế này để chú quay chuồng trại bên trong. Ở đây Cú Đúc TV có thấy đôi ba cái bẫy. Cái bẫy này có lẽ chú dùng để bẫy chuột, để tạo ra cái nguồn thức ăn phục vụ cuộc sống hàng ngày. Cỡ nhỏ cỡ to đều có hết. Ok. Ơi, chúng ta tiến sâu vào trong cái chuồng của chú xem nào gia tài của chú có ok vip không nhá. Ấy da, được. Ở trên này chú nhà mình cũng làm một cái chuồng bé bé xinh xinh, nuôi mấy con dê cho riêng mình. Ở đây xa như thế này nhưng mà chú vẫn vùi được từng tấm bô xi măng lên để làm mái cho chuồng dê. Ở đây Cú Đúc TV quan sát chú con nuôi là 2, 4, 6, 7 con dê. Có nuôi mấy con gà nữa. Ôi lên đây thoáng hơn em ơi. Đây. Xung quanh là những cái hàng rào đá như thế này. Đây là đặc trưng của bà con sinh sống ở trên này. Rào như thế này để mình ngăn động vật nuôi quý vị, để động vật không bay ra ngoài. Đấy. Xung quanh ngôi nhà của chú được bao bọc bởi những cái dãy núi nhấp nhô trùng điệp như thế này, xa tít mù khơi. Lên đây cái view thực sự là ok phết. Lên đây không khí trong lành. Thôi ở ngoài này không có gì giới thiệu nhiều. Chúng ta đi vào sâu bên trong cái nhà của chú để tìm hiểu thêm. Trơn cẩn thận nha em. Mưa xong trơn lắm. Ở trên này cái diện tích đất nó rất hẹp quý vị, nên là nhà và chuồng thì luôn luôn ở sát bên cạnh nhau, không có cách xa đâu. Ôi vào trong này hết mưa, bỏ cái nắp này xuống. Đây, khi bước vào nhà thì chúng ta nhìn thấy ngay một cái lò. Cái lò này không làm được bằng đất mà làm được bằng đá. Chú tận dụng kê luôn cái đá ở đây. Cái này là chú nấu cám để cho gia súc. Chúng ta cùng vào trong cái căn nhà bé nhỏ của chú được làm bằng đất quý vị. Đấy. Toàn bộ phên xung quanh. Không phải làm bằng đất, xin lỗi quý vị nhá. Để ý kỹ thì có thấy cái từng lớp đá ở đây. Từng viên đá to như thế này. Thay vì xi măng thì chú dùng đất nhào lên thành một cái lớp đất sét ấy, thay thế bằng xi măng chát vào. Bên cạnh này là chú có làm cho mình một cái bếp như thế này quý vị. Bếp này được làm bằng đá và cái lớp chát là bằng đất luôn. Vào đây thì Cú Đúc TV cảm nhận rất là ấm cúng, gợi nhớ vào ngày xưa Cú Đúc nhỏ đã từng đun bếp như thế này. Đây, chúng ta liếc nhẹ lên trên này một xíu. Trên này là cái kệ mà chú sắp xếp để những cái gói muối như thế này. Ở trên này đa số bà con ăn bằng muối hột Cú Đúc đã mua lên. Một tí nữa quý vị sẽ được biết chi tiết hơn. Đơn giản thôi, nhà của chú nhỏ nhỏ bé bé xinh xinh, đơn giản không có gì để giới thiệu nhiều. 4 bức tường là đá được làm bằng đất vàng. Trên này có một cái gác để đựng ngô. Rồi chúng ra không gian bên ngoài. Đây. Ái da. Cái nhà của chú nhỏ bé nên là chú đã thiết kế cái giường ở ngoài hiên như thế này quý vị. Đây.
Cái giường này là để cho vợ chồng cô chú ở, có thể nói là ông bà. Ôi dồi ôi, xung quanh tổng hồng như thế này, mưa không biết có rột hay không, tí nữa Cô Đúc TV hỏi chú sau nhá. Màn đấy, đơn giản thôi, không gian ngủ nghỉ của những ngôi nhà biệt lập khó khăn như thế này, chỉ diễn ra đơn giản như thế này thôi. Quý vị có thấy độc lạ hay không? Xong, chỉ cần đi vèo một phát là thấy hết không gian nhà của chú rồi. Không gian thì hẹp lắm. Chúng ta tiến ra bên ngoài này một xíu xem nào. Ở ngoài này thì không có gì quý vị. Ở ngoài này thì không có gì. Mấy cái kia là để ngô à? Chỗ này chú để ngô đúng không? Đấy. Không có gì. Còn mấy cái bạt trên kia chú cũng để ngô luôn hả? Để phương ngô. Ở trên này mình ăn mèn mén đúng không? Tôi đã ăn mèn mén rồi. Ăn mèn mén. Dạ. Chú biết nói tiếng phổ thông. Chúng ta cùng nhau trò chuyện tiếng phổ thông với chú quý vị. Ở trên này là cô chú, mỗi hai cô chú ở thôi hả chú? Có hai vợ chồng ở đây. Hai vợ chồng ở đây. Năm nay chú bao nhiêu tuổi rồi? Năm nay là chú còn năm 6 rồi. 56, gần 60 rồi, nếu mà tính ra phải gọi bằng ông ấy. Thế cô nhà mình bao nhiêu tuổi? Còn tôi chờ xong là Tao chỉ chọc lâu. chỉ chập lâu. 54 tuổi mà nhìn cô đang còn trẻ lắm quý vị. Chỉ chập lâu nó chưa có chỉnh lúa. Cô chỉ lừa cô lâu hay không? Lúa. Như thế là chú lớn hơn cô 2 tuổi thôi nhỉ? Cô chú có bao nhiêu đứa con rồi? Nếu một chờ tụi nhua là Chỉ tao mua. chỉ tao mua. Cô chú không có con. Không có bất cứ một đứa con nào luôn. Chỉ mua lại tụi mình nhua tứ. Chỉ mua. Chỉ mua. Thế là hai vợ chồng đơn độc thôi. Con gái con trai đều không có luôn. Không có đứa nào đâu. Không có đứa nào. Thế có nhận con nuôi về không? Có những con lúc nãy con gái. Tức là chú nhận một đứa con nuôi là con gái về nuôi. Thế là hai vợ chồng cô chú là không có con ruột quý vị. Thì có nhận một đứa con gái nuôi về nuôi. Thế bây giờ đứa con gái đó đâu rồi? Tuần sai đô tư là làng ở Giang Bán Ninh. đi làm công ty ở Bắc Ninh hả? Thế đứa con gái kia đã lập gia đình chưa? Của tôi Yuết gì? Chưa. Năm nay bao nhiêu tuổi? 18 rồi. Ôi thế thì cô chú nhận được một đứa gái 18 tuổi về nuôi. Tức là chú mới nhận về nuôi hay là nhận lâu rồi? Những lâu rồi chú những người nuôi thì còn 9 tháng. Mới 9 tháng thôi quý vị. Ôi rồi ôi, thế thì tốt quá nhè. Thế thì con gái có thương cô chú không? Không. Không thương á? Tuần sai một lúc nè. Nếu mà lúc hết. Thương. Chú tiếng phổ thông hơi kém, đôi khi những câu hỏi của Cô Đúc TV thì chú không chưa loát kịp, nên là thi thoảng trả lời hơi sai một tí. Mình phải xác nhận lại bằng tiếng địa phương để chú hiểu rõ và chú thông tin chính xác hơn. Tức là đứa con gái hoàn toàn thương cô chú. Thế thì đứa con gái đi làm có thường xuyên gửi tiền về cho cô chú tiêu vặt không? Có tuần sai một ô lửa lên đó của sai mi khó nhà là tròn trâu này tâu xí. Thật từ dù còn này xa này có xa lâu chỉ trỏ tay là thế. Ấy dạ, ok. Khi nào mà gia đình mà thiếu thốn thì bảo con gái gửi thì con gái vẫn gửi 4-5 triệu về để cho cô chú sắm sửa gia đình. Rồi ok good. Những đứa con cần phải như thế quý vị. Cần phải có hiếu với bố mẹ mình. Cho con hỏi thêm là cái cơ duyên nào khiến cho chú đi nhận bé gái đó về nuôi làm con nuôi? Anh này xa lý cha anh này họ muốn chạy tụi mình nhận chạy con lo này dù. Tôi cứ ý nó hồi chơi tôi niệm khế mùi Yuết gì là ai tôi nhận chọn nhẹ này thêm một ngàn lọt tù cái cơ duyên là như thế này. Tức là bé gái đó là con của em chú này ấy, thì vợ của cái người đó bỏ đi rồi vì nguyên nhân là cái chú đó uống rượu, thường xuyên nhậu nhẹt, nên là đứa con gái đó không ai nuôi, mới được 9 tháng thôi. Chú có lòng thương và đã nhận về nuôi lớn cho tới bây giờ bé gái đã được 18 tuổi.
cháu vẫn chưa hình dung được bé gái đó là một người có đẹp hay không. Cú tôi chỉ tao bao thì tuần sai có bộ rong cậu nào. Tụi mình xài rong ố. Tụi mình xài rong câu. Người mẹ khẳng định là bé gái đó rất đẹp quý vị. Thường Cú Đúc TV đi khám phá như thế này, hỏi những người dân bảo có đẹp hay không, dù đẹp người ta vẫn bảo đẹp bình thường, nhưng mà thực ra nhìn vào rất đẹp. Nhưng mà cô đã chia sẻ là bé gái đó rất đẹp thì chứng tỏ là đẹp hơn rất nhiều quý vị. Cô có ảnh của bé gái đó không? Có mùa đẩy đua. Hay cứ mua mà, mua hò lú tịnh. Nhỏ lú tịnh. Chính giờ có muốn lóng gì ấy? Chứ không mất nhỏ. Lấy ảnh về Cú Đúc ngắm xem có đẹp không nhá. Trong quá trình cô đi lấy thì mình tâm sự cùng chú một tí. Khi mà mình không có con trai chú có buồn không? Thảo dù chỉ một nhiều tu cập nhụa xe. Dù sao mà dù trả biết mong mà dù đèn tới hay thì còn là chỉ mua mà dù tục xe đấy mà dù lâu mà thì giờ mua mà thế rồi chỉ mua mà dù chỉ mới được phi dù xứ tuần nhẹ thôi. Theo cái văn hóa thuần phong mỹ tục của người Hờ Mông thì phải có con trai quý vị để nối dõi tông đường thờ cúng thờ hương sau này khi mình khuất đi. Nhưng mà chú không có thì chú cũng cảm thấy buồn khi về già. Đó là lời chú vừa nói. Gia đình của chú là không có bất cứ một đứa con nào. Chú có biết nguyên nhân là do vợ hay do chú không? Nè chỉ một nhiều vị lý trả vị cò là gì vị nạn dợ chỉ mua. Nếu mà chỉ bảo hai thì vì bọn này vì gì rồi chỉ bảo hai hai thì cú thứ xa thì một phụ mình đầu tranh mà thầy chỉ xử lý dù bây giờ mong chờ dù mua dù mà hay là rong thế thì mà xí. Chú có chia sẻ rằng là bây giờ chú vẫn không biết nguyên nhân là do vợ chú hay là do chú. Bởi vì là cái thời đó thì người dân nghèo mà làm gì có tiền để đi khám, nên là cũng không biết, không có thì cứ kệ như thế thôi, cũng không cần biết để làm gì. Cháu hỏi chú, thế hồi chú nhỏ chú có đi tán gái nhiều không? Không à? Không đi tán gái nhiều à? Không. Cháu tưởng chú mà đi tán gái nhiều, ngủ với gái nhiều là sức yếu, là không có con là do chú đấy. Chỉ có hai vợ chồng yêu với nhau thôi. Chỉ có hai vợ chồng yêu với nhau luôn. Yêu với nhau thôi. Chú chia sẻ một câu chuyện hết sức thực tế và mang lại tiếng cười cho video ngày hôm nay. Đâu, cho cháu xem nào. Cho nhớ cho họ tiếng Anh thì chỉ tao được xả rồi. Sau một khoảng thời gian lục đục đi tìm kiếm thì cô nhà mình đã đưa được bức ảnh của con gái nhà mình mà cô vừa khen hết sức xinh đẹp. Cú Đúc TV xác nhận lại đây là một bé gái hết sức xinh đẹp, giống như cô nói, tựa như hoa hậu. Quý vị có thể nhìn sơ qua thông qua màn hình nhỏ như thế này là một bé gái nằm bên cánh trái màn hình chứ không phải người già. Bé gái có màu da trắng hồng, khuôn mắt tròn rất là hài hòa quý vị đấy. Ok. Thường là những chị em người Mông trên này có một nét đẹp thực sự là mang lại cho Cú Đúc TV một cái ấn tượng rất mạnh. Có lẽ là những cái khu vực đồi núi đá như thế này đã nuôi dưỡng lên những cô gái xinh đẹp như vậy. Có những cái ánh nắng nhẹ nhàng, không nắng lắm, và thời tiết se lạnh đã nuôi nấng những cô gái lớn lên có một làn da trắng hồng hết sức mịn màng, kèm theo khuôn mặt đầy đủ ánh mắt sáng, tựa như sao quý vị. Đôi khi là Cú Đúc nói hơi mạnh một tí, hơi ví von một tí, nhưng mà đó là sự thật nha quý vị. Rồi con gửi lại cho cô. Tức là cô chú luôn luôn tự hào về đứa con gái nuôi nhà mình, không những hết sức xinh đẹp mà còn hết sức có đạo đức, chăm sóc hai ông bà. Cháu thấy là người Mông trên này thường lập gia đình sớm, mà tại sao con gái của cô 18 tuổi mà vẫn còn chưa lập gia đình? Cũng chỉ bên nói về cho mình nhuận xài yếu tinh thần gió rồi, có tuần xài nó tư cầu dị xong rồi cha này trên chi yếu. Chân xài gì à? Xài cho chị cháu này chi yếu à? Cô nói là bé gái đó sợ đàn ông uống rượu nhiều, nên là sợ, bởi vì đã chứng kiến thường xuyên ở trên này thì người Mông mình có một điểm như thế này, đàn ông là hay uống rượu, tức là thần rượu ấy. Ở đấy thi thoảng mình đi đâu thì cũng thấy gọi là ngủ giữa đường, nên là bé gái đã nhận thức được điều đó. Thế thì bé gái nhà mình có được đi học đàng hoàng không? Dù nề tuần sai một cần tới cả tỷ chưa?
Cỡ tả tí chua. Có hai. Học hết cấp 2 quý vị. Khi mà một người phụ nữ hoặc là người đàn ông ở vùng cao như thế này học hết cấp 2 là đã có một cái sự hiểu biết nhất định, kèm theo ra xã hội làm ăn nữa, chắc chắn tư duy sẽ được mở rộng và cuộc sống sau này sẽ rất tốt đẹp. Cô chú ở trên này thi thoảng cô chú có thấy buồn không? Nè nho từ chua này nó tê rộng này bùa nó khô xia. Chỉ khua đây. Sẽ thiếu là nhau theo. Cô thì trả lời là không buồn, nhưng mà chú lại trả lời là buồn, để mình tổng hợp lại ý kiến. Vì cha niệm giờ tia chỉ khô xía, có tia khô xía. Tại sao cô trả lời là không buồn nhưng mà chú trả lời là buồn vì lý cha? Vì họ cây chỉ mới thấy một lò, một lò thấy một tàu tới làm một tàu bạch kia thế à. Chú bảo là buồn vì là đường là xe không đi lại được, toàn đi bộ thôi, rất khó khăn để đi tới chợ quý vị. Nhưng mà cô nhà mình thì lại trả lời là không buồn. Vì cha có chỉ có nó kẹt xia. Cá xía thì mà la nhau mà bún đậu trên đầu nhau chị. Cô nói là khi buồn ấy thì cũng hay đi thăm bà con ở dưới làng, nhưng mà đa số là không thấy buồn. Đấy, cô có chia sẻ rõ ràng như thế. Thế thì cho con hỏi thế này, cô chú có cảm thấy hài lòng với cái cuộc sống của mình hiện tại không? Thọ nó nệp của nó rung xia, trâu này luôn nành ở này nho lên tận nó. Rong thế mà. Rong. Cô thấy vui. Thế chú thấy thế nào, vui không? Chỉ phát thế mà mấy khó khẩn naอยู่thế chú nhà mình rất hay, luôn luôn trái ngược lại với vợ của mình. Vợ của mình hài lòng về cuộc sống của mình, nhưng mà chú thì lại có là đôi khi cũng không cảm thấy hài lòng. Vì cha chỉ nói rung xia trâu dù luôn này, vì cha. Có cái dù trái mồm móm mừng càng thế mừng cha chỉ cho hồi gì sinh khó mò. Chú lo lắng một điều là khi mà mình ốm đau thì rất khó để mà tiếp cận với bệnh viện. Chú lo như thế. Như vậy thì đã có một lần nào mà chú bị bệnh nặng mà cái công việc đi tới bệnh viện hết sức khó khăn chưa? Của một cái kênh rổ từ có mùa mò mừng càng mừng cho di sinh cực khứ của tao mua. Muốn đau Muôn đau rậu. Có nhiều lần quý vị. Cái cung đường khi nãy cô Đúc đi qua và có bay flycam cho quý vị xem, phải leo đồi xong rồi lội xuống như thế này, xong lại băng ngang qua vách đá như thế này, toàn đá nhấp nhô như thế này, đi cũng khá xa đấy. Khi mà mình ốm đau thì có lẽ là cõng là cũng hơi khó đấy. Đã lần nào mà cô bị ốm mà chú phải cõng cô đi bệnh viện chưa? Bố một thì rồi niên giờ mỗi có niên giờ mùng đại di sinh bố mùa. Mua tao mà mua tao mà mua đau rau mua son được cái thế mua đau rau mua mò tam đâu ba. Tóc bánh thì mù. Khi mà để mà ốm đau cõng người vợ đi xuống núi để đi khám bệnh á, là chưa lần nào, nhưng mà để cho bệnh nhân từ từ bước đi, tức là không đợi đến khi nặng mới đi, mà khi chớm bị bệnh phát hiện là đi từ từ đi luôn được. Ok. Ở đây khi nãy cháu thấy là mình hứng nước mưa uống. Khi mà nước mưa mình uống hết rồi thì mình lấy cái nguồn nước ở đâu mình uống chú? Bỏ ta có bỏ nề hậu đền à? Thầu hậu tá đền à chứ nên mốt đề từ là hậu thế. Có một cái bể nước chứ kìa. Mua nó khó đây thì. Mua nó khó đề nhá tí. Ở trên này thì bà con có một điểm chung như thế này là luôn luôn kiếm ra những cái hốc nước ấy mà mưa xuống xong nước đọng ở đấy là bà con thấy sạch là cất giữ đàng hoàng để phòng trừ khi mùa khô là mình uống. Ở trên này để mà tắm thì hầu như là hiếm lắm, dùng chỉ để uống thôi, uống chút để mình nấu cơm sinh hoạt hàng ngày. Thế thì chú chỉ cháu nguồn nước nhỉ? Có khiến khó đề à? Nhớ từ. Nhớ tỷ tông tỷ. Thế thì chúng ta cùng theo dõi màn hình để xem nguồn nước của cô chú uống như thế nào nhá. Ấy da, ở đây cháu có phát hiện cái dao. Cái dao này là dao cổ luôn quý vị. Đây. Chắc chuyển nó cho một lấy dấu nhiều bao giờ. Chở rất nhiều. Cái này là cắt cỏ bò. Cắt cỏ bò đấy. Cái cắt này là phải được 2 người. Đấy. Một người là dùng dao như thế này đưa lên. Một người là dùng cỏ nhét vào, xong trên này phay một phát giống như kiểu là thời cổ trang Trung Quốc người ta hay rét thế này. Xử tội ấy quý vị. Đấy, y chang như vậy luôn. Ủi bén lắm, bén phải ngang với lưỡi lam quý vị. Bập một phát là nghe tiếng cỏ kêu rét phát ngọt, gọi là như mía đường. Thôi đi nhỉ. Chú chỉ cho cháu cái nguồn nước mà chú uống nhá.
Sau khi quan sát gia đình biệt lập của chú này, nói chung là chú nuôi dê có điều kiện. Nhưng mà cái ngôi nhà hết sức bé nhỏ, chỉ rộng tầm khoảng 5, 6, 7 mét vuông thôi. Đấy. Và hai vợ chồng và con gái đẹp như hoa hậu sống ở cái căn nhà như thế này, quý vị. Xét về điều kiện tại khu vực này thì nhà chú có điều kiện. Có mấy con dê là có điều kiện rồi quý vị. Còn so với những hộ gia đình ở dưới đồng bằng thì nó chả là cái gì hết. Mấy con dê kia bán ra thì được đôi 3 triệu thôi. Quý vị xem có nên giúp đỡ không? Còn riêng về Cú Đúc TV xét thấy nên giúp đỡ, chia sẻ tình yêu thương. Cú Đúc TV quyết định làm điều đó. Tí nữa quý vị sẽ nhìn thấy tình yêu thương lan tỏa như thế nào nhé. Ở trên này là khi mà mình đi đường là mình thấy thoải mái lắm. Khung cảnh hết sức đẹp đẽ, được thiên nhiên ban tặng. Ôi, khí hậu trên này phải nói là hết sức trong lành. Ui, trơn. Ở trên này mưa cũng trơn đấy. Thế là mỗi lần mình đi múc nước là mình phải cầm cái can đi để mình xách, phải không chú? Ê. Bây giờ ít rồi dùng cái để cho dù trì sức bây giờ. Rút thông mà mua ấy chứ. Đó, tức là cầm cái can đi, bỏ vào trong cái củi tấu ấy, múc nước vào đấy, xong bắt đầu mình gùi như này đi. Ở trên này đi múc nước uống là một cái công đoạn đi khá xa đi quý vị. Phải đi qua những cái con đường leo đá tai mèo như thế này thì mới có từng giọt nước về tới nhà để uống, chứ không hề đơn giản một xíu nào. Bà con người Mông mình có một điểm hết sức đáng quý ở đây, đó là siêng năng cần cù. Không bao giờ chấp nhận số phận khi mình chung sống với những cái địa thế khó khăn vất vả như thế này. Bà con luôn luôn vượt qua để khắc phục được nó, để có một cái cuộc sống bình yên, nuôi dưỡng những đứa con lớn lên hết sức xinh đẹp. Cái nguồn nước đã lộ ra rồi quý vị. Cứ có một hốc nước nào mưa xuống, nước dồn theo những cái khe đá xuống, thì tận dụng xi măng xây một tí ở đây để ngăn cách lại, hứng từng bể nước như thế này để mình uống. Theo những mắt thường quan sát thì nước hơi đục, không được lọc. Cứ tồn tại như thế này theo tháng, nước sẽ không được sạch lắm quý vị. Thực sự mà nói, cái này phải thực sự đun sôi để uống. Cháu để nó vô sông mầm bầu thì là cả hậu bây giờ không đây tiền chị tao. Đấy, chú cũng nhận thức được điều đó. Không thể nào uống nguội được, phải thực sự đun sôi. Đây, em đứng lên quay rõ cái nguồn nước này. Đây, dòng rêu gọi là nằm ở tầng lớp đáy ấy. Đây, nguồn nước đen xì như thế này. Chú cho con hỏi là cái nguồn nước này có đủ mình uống khi mà mùa khô tới không? Cháu để nói thấu chán đủ cú tuổi bật dầu hầu. Chỉ chút dầu thôi. Không đủ lắm. Thế thì không đủ lắm thì mình lại tiếp tục uống ở đâu? Chỉ dầu ấy dùng một để từ lò hầu thế à? Chỉ dầu mà tỏ xong nên giờ tôi khuyết chỉ dầu mà bé mù hầu buồn đầu Phú Châu thôi. Phú Châu. Bây giờ mùa hố rò. Hố rò buồn đầu đầu Phú Châu ấy. Khi mà mình uống rè rè không đủ uống thì bắt buộc phải xuống làng xin nước gùi lên đây uống quý vị. Để mà đi múc nước ở dưới làng lên từng can lên đây là đúng là chắc là phải đi nguyên một buổi. Nếu mà chậm thì phải một ngày. Thôi thế mình xuống nhà nhỉ. Chúng ta tiếp tục xuống nhà để trò chuyện với gia đình của cô chú. Cú Đúc TV vẫn luôn thắc mắc rằng là ngày xưa là kéo vợ hay là hỏi đàng hoàng. Bây giờ Cú Đúc TV sẽ hỏi chi tiết. Niên dạy. Ngày xưa là mình có cái tục bắt vợ. Như vậy chú nhà mình tới bắt cô đi hay là hai cô chú là tự yêu nhau, tự đồng ý? Thằng gió dày bê mùa khó của cha bọn nè. Chính giờ nó cha con mùa nó xin này xin luôn nè mà yếu không? Xin dạy cháu. Xin dạy cháu ấy. Xin lúc này.
Ái da, hai cô chú nhà này luôn luôn có sự mâu thuẫn nhau nhá. Cái gì cũng phản nghịch lại với nhau từ nãy tới giờ luôn. Cô thì bảo là chú tới kéo cô về. Còn chú thì nói là không phải kéo mà là yêu nhau. Thì cuối cùng là như thế nào? Em liền giờ gọi ta chính giờ thì chỉ tao chát nói vì lấy cha. Chị lu mà chị lu chạy chạy vua này là mà. Hiểu rồi. Cô đã chia sẻ rằng là dĩ nhiên là trước khi kéo là hai người đã đồng ý yêu nhau rồi, đồng ý. Còn khi mà mình kéo chỉ là hình thức thôi. Đấy, nó là như thế. Ôi, cô trẻ đẹp như thế này mà chú tới tán thành công cô thì chú cũng đẳng cấp VIP Pro thế giới đấy nhỉ. Có bấy nhờ kinh hối rồi. Vô kinh. Tao thế. Chú đồng ý ngay. Cú Đúp TV khen chú là trình độ tán gái hơi bị đẳng cấp quốc tế, chú gật đầu. Rồi ok, cái này Cú Đúp TV công nhận nhá. Chị nhà mình, cô nhà mình là một thiếu nữ ngày xưa là hết sức xinh đẹp ấy, bây giờ 56 tuổi rồi mà vẫn còn đẹp như thế này. Cô cho con hỏi thêm, khi mà chú tới tán cô thì chú có dùng những lời đường mật không? Thầu chính giờ tùa thả co chính giờ bùa hay lục cá gì cho con? Cao hay là cái gì thì lý mua xí vừa tiêu. Cô chia sẻ là chú nói ngọt lắm quý vị, ngọt hơn cả mật ong rừng. Cô có chia sẻ thẳng như thế. Thế thả nào. Thế thì ngày xưa chú tâm sự với cô thì chú nói ngọt như thế nào? Thọn gió cả hay lục cá gìเลยchả? Gió trẻ cô thì chỉ một thời nhẹ cô trẻ cô thả tuần này trẻ uống cô pon này sẽ trên sẽ uống ly nên trẻ. Người ta giờ cô chỉ dương mà lấy một đáy to đấy trẻ. Chú chia sẻ như thế này thưa quý vị. Chú bảo ngày xưa chú tới tán cô nhà mình, chú nói ngọt đến mức độ mà chú trêu là chú không đồng ý lấy nữa thì cô ấy sẵn sàng không làm người trên trái đất này nữa quý vị thấy chưa? Tình yêu ngọt đến mức độ đó. Thế là chú nhà mình đẳng cấp ấy nhỉ. Thế thì sau khi lấy về rồi chú có thương cô không? Thọ ni si yếu là chính giờ một lúc co. Lu Thế lý vua. Thương. Chú đã có một lần nào uống nhậu say về mà có những hành động không tốt với cô không? Bố mùa tê rau từ đến giờ câu chớ là đến giờ trẻ con. Chị trẻ. Chị trẻ. Không có một lần nào thưa quý vị. Người ta thường nói người phụ nữ hơn nhau ở tấm chồng. Chú tán cô rất ngọt ngào đến với nhau nhưng chưa một lần nào nói những lời nặng với cô. Điều này là một điều chân quý trong cuộc sống và rất hiếm xảy ra đối với bà con người Mông ở vùng cao. Ở vùng cao này thì đa số là những người đàn ông là toàn quyền hết tất cả, nói một là một, hai là hai. Uống rượu say về cũng có những cái hoàn cảnh mà sử dụng những cái tác động vật lý tới người vợ của mình. Điều đó là điều không tốt nhưng mà cũng thường xuyên xảy ra đối với bà con ở trên này thưa quý vị. Nhưng mà hoàn cảnh của gia đình cô chú hoàn toàn không như vậy. Đây là một điều đáng mừng, cũng là một tấm gương cho một số anh em. Rất vui hôm nay tới tâm sự gia đình chú là cháu cảm thấy rất vui đấy. Nó là tuần đó này thả lùi trẻ nhìn rồi câu chuyện tiếp theo chúng ta vào nhà cùng nhau phát quà yêu thương. Quý vị tiếp tục theo dõi màn hình để những mạnh thường quân và Cú Đúp TV lan tỏa tình yêu thương ngọt ngào ấm lòng như thế nào nhé. Xin mời quý vị chúng ta cùng vào nhà. Pim hỗ chế rồi. Hôm nay cháu kênh Cú Đúp TV khám phá cuộc sống lên thăm gia đình của hai cô chú. Cháu có mua lên cho hai cô chú một bao gạo thơm ngon như thế này. Gạo này là gạo chuẩn quốc tế. Nói chuẩn quốc tế thì cũng không phải nhưng mà cháu chọn cái loại gạo mà ngon nhất tại khu vực này lên cho cô chú ăn. Mình thường xuyên ăn mèn mén thì đôi khi mình ăn gạo để mình thay đổi một tí nhỉ, để cho cuộc đời trở nên tươi đẹp. Chưa dừng ở đó, cháu có mua thêm 2 chai dầu ăn như thế này. Khi nãy cháu vào kiểm tra thì nhà mình không có dầu ăn nhỉ. Đấy, 2 chai dầu ăn. Rồi, muối. Muối cháu mua 5 gói nhá. Cháu mua 5 gói muối. Đấy. Và 2 gói bột ngọt. Đây, 2 gói bột ngọt to như thế này. Ở đây cô chú có ăn mì chính không? Có chứ. Có ăn hả? Giống như quý vị biết đấy, ở những vùng xa xôi như thế này á, là muối với lại là mì chính là cái nhu yếu phẩm quan trọng nhất. Còn rau với lại là mén mén thì bà con có thể tự tạo ra được. Nhưng mà để mà kiếm được đồng tiền mua muối với mua mì chính thì cái đó là nó vất vả một chút. Còn đây là cái bánh. Cái bánh này là bánh gì đây? Cái bánh này là bánh gai quý vị. Khi nãy Cú Đúp TV với lại là cameraman đi quay, bà con yêu mến quá, có gửi 4 cái bánh gai để cho anh em đi đường ăn cho đỡ mệt. Mà mải đi quá, mải quay quá cũng
không ăn được, chờ lên đây một tí cùng gia đình cô chú ăn luôn, vừa khít 4 cái luôn. Tí tặng cho gia đình cô chú 2 cái, rồi Cú Đúc TV mới lại cameraman mỗi người 1 cái. Đây, chưa dừng ở đó, còn một thùng mì tôm hào hào ngon lành cành đào. Đấy, món quà chỉ nho nhỏ như vậy thôi. Quý vị khán giả thân mến nói chung và các vị thường quân nói riêng, kính thưa Mạnh Thường Quân, em gái tên là Ngọc ở Cà Mau. Em là một người thiếu nữ hết sức xinh đẹp, có giọng miền Nam, nghe rất dễ chịu, dễ nghe. Tuy em đang còn rất trẻ nhưng em đã có một tấm lòng yêu thương vô bờ bến. Em là một tấm gương sáng tự như mặt trời để cho những bạn trẻ khác để noi theo. Chúng ta sống cần phải có tấm lòng yêu thương bao bọc như thế này thì cuộc sống của chúng ta khắp muôn nơi luôn luôn trở nên tươi đẹp. Trước đó em đã gửi cho anh một quỹ 5 triệu tròn và tình yêu thương của em đã lan tỏa đi khắp muôn nơi. Đây là gia đình thứ 2 mà tình yêu thương của em đã lan tỏa tới. Trước đó quỹ của em còn 4 triệu tròn. Hôm nay đống đồ lương thực nhu yếu phẩm này anh đã trích ra là tổng cộng 640k để mua toàn bộ đống đồ này. Thì quỹ của em hiện tại còn 3 triệu 360k thưa em Ngọc. Chưa dừng ở đó, kính thưa Mạnh Thường Quân, chị Kim Hoa ở khu đô thị Minh Phương, Việt Trì, Phú Thọ. Trước đó chị đã gửi cho em quỹ chung là 10 triệu đồng. Sau khi chi tiêu lan tỏa tình yêu thương cho tới các hộ gia đình thì quỹ trước đó của chị còn 6,4 triệu tròn. Hôm nay em quyết định trích 1 triệu trong quỹ của chị ra trao tặng tình yêu thương tới gia đình biệt lập này. Thì quỹ của chị hiện tại là còn 5,4 triệu tròn thưa chị Kim Hoa. Chưa dừng ở đó, tới thăm hoàn cảnh gia đình này, Cú Đúc TV quyết định trích thêm 1 triệu của Mạnh Thường Quân giấu mặt ở Thái Nguyên. Trước đó, Mạnh Thường Quân này đã gửi cho Cú Đúc TV 3 triệu chung, 3 triệu tròn để làm quỹ chung. Bây giờ, Cú Đúc trích 1 triệu ra để ủng hộ gia đình này thì quỹ của quý anh chị còn lại là 2 triệu tròn. Mạnh Thường Quân này giấu mặt, khi Cú Đúc đọc tên ở Thái Nguyên, có lẽ là Mạnh Thường Quân này sẽ biết là ai. Nông nó của tuần 9 này, bọn này chọn nhị thiết, ba tôi mê cho đợt nó, thì một ốp tù nhắn là, ba này ốp chọn nhiều. Dạ. Hôm nay cháu đi thăm gia đình cô chú. Sắp xếp nó cho mình nhựa. Thấy gia đình cô chú sống trong một không gian hết sức chật hẹp như thế này, đường xá xa xôi, khó khăn vất vả, cái công đoạn đi chợ hết sức khó khăn. Như vậy cũng có một số Mạnh Thường Quân. Toàn bộ đây là cái đồ của em Ngọc ở Cà Mau gửi tặng cho cô chú nhá. Còn 1 triệu này đây gửi cho chú là đến từ Mạnh Thường Quân Kim Hoa ở khu đô thị Minh Phương, Việt Trì, Phú Thọ, gửi tặng cho cô chú nhá. Còn 1 triệu này là đến từ một Mạnh Thường Quân giấu mặt ở Thái Nguyên, đưa cho cô nhá. 1 triệu đưa cho cô, 1 triệu đưa cho chú. Vâng, không có gì cả. Đây, cháu hỏi này, thế thì một tí nữa cháu về thì chú có đưa tiền cho cô giữ không, hay là chú giữ phần chú? Phải đưa cho cô giữ. Phải đưa cho cô hả? Bố cho, dính giờ bố muốn nhiều tôi con. Mua. Tức là gia đình này là vợ vẫn làm vua. Nếu anh mình hồi lúc chế trẻ niệm giờ nhà tún lọ là chỉ có nhà tún do, trong gia đình thì ai là vua? Ôi, khó từ mà niệm giờ vấn đề dù thì nên là cái gì. Chú chia sẻ là vợ là vua. Vợ khi nào cũng đi trước là chú là đi theo sau. Tức là làm mọi chuyện trong gia đình này là do cô quyết định à? Phải không? Giờ đấy. Giờ? Giờ thì hay đi chăm mà bọn này tổ chức thu giả từ quét tế giả từ tata dù chính là dù cho khe khó thì có quét tao chữ gì xíu. Tức là chú nói là để điều tiết lao động trong gia đình là do chú tư vấn. Tức là bộ tham mưu ấy, còn cái người mà ra quyết định là cô. Cô nói không là không, cô nói có là có. Tức là gia đình của cô chú là vợ là có quyền hành cao nhất. Quý vị và khán giả thân mến, theo như Cú Đúc TV cảm nhận, trong gia đình nào mà người chồng mà lắng nghe một chút người vợ thì gia đình đó luôn luôn hạnh phúc. Đa số là như thế quý vị. Quý vị có cảm nhận như thế không? Xin bình luận bên dưới nhé.
Kính thưa các vị thường quân, Cú Đúc TV cảm thấy rất ấm lòng khi mà các vị đã có một cái tấm lòng yêu thương, bao dung độ lượng tới những hoàn cảnh khó khăn, biệt lập nơi xa xôi khu vực Tây Bắc này. Và cái giá trị tiếp theo của quý vị đó là tin tưởng tuyệt đối ở Cú Đúc TV. Những tình thương của quý vị, Cú Đúc TV là cầu nối đã trao toàn bộ cái tình yêu thương đó tới những hoàn cảnh khó khăn này, đúng người đúng chỗ, không thiếu một hào một xu. Chân thành cảm ơn quý vị rất nhiều. Chú có muốn gửi gắm một lời cảm ơn nào tới các vị thường quân có cái tấm lòng yêu thương như thế này đùm bọc chúng ta không? mỗi khó thì xăm này nó xuất sinh ta đâu sợ đầu cho tụi mình nhỏ nó sẽ cá sinh rồi phải cho lâu hơn. Chú nói như thế này, chú bảo là các cháu có tấm lòng như thế, liệu có phiền với các cháu hay không? Cảm ơn các cháu đã biết đến hoàn cảnh gia đình của chú và gửi tặng những món quà yêu thương như thế này. Cảm ơn rất nhiều. Thôi thì muộn rồi, Cú Đúc TV cũng xin phép khép video tại đây và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo. Cuối video cho Cú Đúc xin gửi lời chúc sức khỏe và bình yên tới tất cả quý vị khán giả nói chung và các vị thường quân nói riêng. Xin chào. Xuống núi quý vị. Sau khi kết thúc câu chuyện, đã 7 giờ tối rồi. Túc tắc xuống núi, trời mưa nên đi vừa xem. Mỗi lần vào, họ luôn chào hỏi mình bằng những nụ cười tươi. Khi Cú Đúc ra về, họ ấm lòng hơn, còn cười tươi nhiều hơn nữa. Díu dít mời Cú Đúc ở lại dùng cơm và ngủ lại. Nhưng mà Cú Đúc công việc nhiều nên không nghỉ lại được. Công việc Cú Đúc TV bận có thể nói là gân bằng tổng thống quý vị. Vui. Quý vị cảm thấy hoàn cảnh hai ông bà này như thế nào? Xin bình luận bên dưới nhé. Bây giờ đã đến lúc Cú Đúc TV dừng video thật rồi. Khi nãy chúc rồi, giờ Cú Đúc không chúc lại nữa. Chỉ bằng một cái vẫy tay như thế này thôi. Rồi, tắt, tập trung đi.